Người nổi tiếng TV 24 giờ là kênh cung cấp thông tin về các nghệ sĩ, ca sĩ, diễn viên nổi tiếng của Việt Nam và thế giới. Hãy đăng ký kênh của chúng tôi để cập nhật tin tức nhanh nhất trong 24 giờ. 3 bộ phim hay nhất của Nhậm Gia Luân. Nếu bạn chưa xem thì thật đáng tiếc. 3 bộ phim truyền hình tuyệt vời của Nhậm Gia Luân. Under the Brocade được yêu thích một cách ngọt ngào. The Legend of White Snake đáng tiếc bị loại khỏi kệ, nhưng kỹ năng diễn xuất của anh ấy là huyền thoại, đi cả hai chiều. Các nữ anh hùng của 3 bộ phim đã sánh đôi với Nhậm Gia Luân và trở thành kinh điển. 3 bộ phim hay nhất của Nhậm Gia Luân. Bộ thứ hai thật đáng tiếc, nhưng tôi thật may mắn vì đã xem hết. Tôi không phải là fan cứng của Nhậm Gia Luân. Tôi chưa xem hết nhiều bộ phim truyền hình của anh ấy, nhưng tôi đã xem nhiều bộ trong số đó, chẳng hạn như Vinh quang của nhà đường, Shin Jun, Under the Brocade, Ve sầu mùa thu, v.v. Cá nhân tôi cảm thấy kỹ năng diễn xuất và ngoại hình của Nhậm Gia Luân thực sự rất thú vị đối với các bộ phim truyền hình. Một số trong đó tuyệt vời đến mức một khi đã bắt đầu xem thì bạn không thể ngừng xem, nhưng một số lại chọn bỏ cuộc giữa chừng. Điều này đương nhiên có liên quan đến bản thân Nhậm Gia Luân, nhưng cũng liên quan đến nhiều khía cạnh như cốt truyện, đạo diễn và thậm chí cả cảm giác CP của nữ chính. Dưới đây là danh sách 3 bộ phim truyền hình nổi bật nhất của Nhậm Gia Luân theo ý kiến cá nhân của tôi. Trong 3 bộ phim này, kỹ năng diễn xuất của Nhậm Gia Luân không chê vào đâu được, thậm chí có một số cảnh đã đạt đến đẳng cấp thần thánh. Nếu bạn có thể đọc hết chúng, đó sẽ là một bữa tiệc thực sự cho đôi mắt của bạn. 01. Cẩm Y Chi Hạ. Mặc dù Nhậm Gia Luân nổi lên nhờ sự vinh quang của nhà đường và khiến nhiều cô gái mơ ước trở thành công chúa Quảng Bình, nhưng chính Cẩm Y Chi Hạ năm 2019 mới thực sự khiến cô nổi tiếng. Bộ phim này có thể gọi là phim truyền hình con ngựa ô của năm đó. Không biết có bao nhiêu người đã rơi vào bẫy của bộ phim cổ trang ngọt ngào này mà vẫn sẵn lòng thưởng thức nó, chỉ vì vai diễn Lục Nghị, cận vệ hoàng gia của Nhậm Gia Luân trong phim là đỉnh cao của thiết kế nam chính. Và anh là màu trắng sáng trong những vở kịch múa rối ánh trăng. Lục Nghị đẹp trai, tài giỏi và tháo vát phi thường. Anh cũng chung thủy với tình yêu và có dũng khí để bảo vệ anh. Hơn nữa, để đưa ra lời giải thích cho nữ chính có mối thù với gia đình vào mùa hè năm nay, anh ta đã không ngần ngại tịch thu chính ngôi nhà của mình, thậm chí tự đưa mình vào tù. Trách nhiệm như vậy hiếm có trên đời. Vở kịch cũng có một kết thúc có hậu, cuối cùng đôi tình nhân cũng kết hôn. Bộ phim không được đón nhận nồng nhiệt khi mới phát sóng. Hai nhân vật chính lúc đó không nổi tiếng lắm, đạo cụ thô thiển và hiệu ứng đặc biệt bị chế giễu. Tuy nhiên, sau đó nó đã trở thành một bộ phim đình đám, chủ yếu nhờ vào kỹ năng diễn xuất tuyệt vời và khả năng cảm nhận CP tuyệt vời của hai nhân vật chính Nhậm Gia Luân và Đàm Tùng Vận. 02. Bạch Xà Truyền Thuyết. Bạch Xà Truyền Thuyết được phát sóng sớm hơn một năm so với Under the Brocade và là tác phẩm của Nhậm Gia Luân sau khi anh nổi tiếng. Tuy nhiên, thật đáng tiếc vì không hiểu vì lý do gì mà nó lại bị gỡ khỏi kệ trước khi lên sóng đầy đủ. Nếu bộ phim này không bị dỡ bỏ, chắc chắn nó sẽ trở thành một tác phẩm ăn khách khác của Nhậm Gia Luân và Dương Tử, sánh ngang với Under the Brocade và Bạch Xà Truyền Thuyết của Dương Tử. Trong bộ phim này, Nhậm Gia Luân đóng hai vai, đó là nàng tiên Dích Su An và dược sĩ loài người Su Su. Kỹ năng diễn xuất của Jen Chelan tuyệt vời đến mức mọi người có thể biết ngay anh ấy là Su Xuân hay Dích Su An chỉ bằng biểu cảm và lời nói mà không cần thay đổi trang phục và trang điểm. Anh ấy không bao giờ nhầm lẫn các cảnh quay. Hơn nữa, cốt truyện của bộ phim này cũng rất hay, cả Dích Su An và Su Xuân đều luôn bảo vệ Bạch Xà Bai Yao Yao do Dương Tử thủ vai, diễn giải một truyền thuyết tình yêu kéo dài hàng nghìn năm. Nhiều bài hát trong vở kịch, đặc biệt là Millennium, rất cảm động và thậm chí đã trở thành một hit nhỏ cách đây một thời gian. Trong vòng 22 giờ kể từ khi ra mắt chương trình, số lượt xem trực tuyến đã vượt quá 100 triệu và trong vòng 5 ngày kể từ khi ra mắt, con số này đã vượt quá 500 triệu.
Việc loại bỏ này thực sự đáng tiếc, nếu không bị loại bỏ thì không chỉ Nhậm Gia Luân và Dương Tử sẽ trở nên nổi tiếng hơn mà cả Mao Tử Quân và Lưu Tuyết Nghị trong vở kịch cũng có thể đã không trở thành báu vật bị chôn vùi dưới đáy biển. Nếu Lục Nghị là Bạch Nguyệt Quang trong vở kịch Rối Cổ, thì Tử Huyền chắc chắn chính là Bạch Nguyệt Quang trong phim tiên hiệp, mặc dù cô chỉ xuất hiện trong 4 tập. Thật dịu dàng, thật tình cảm. 03. Châu Sinh Như Cố, ngày cuối cùng, phát hành năm 2021, là một tác phẩm tiêu biểu khác của Nhậm Gia Luân. Khi đó, Nhậm Gia Luân đã lớn hơn và anh ấy diễn giải một cách hoàn hảo bầu không khí yên tĩnh trong ngày sinh nhật của Xiao Nan, Chen và Wang Châu. Và lúc này, khả năng kiểm soát vai diễn của Nhậm Gia Luân đã đạt đến trình độ của một diễn viên trưởng thành. So với Under the Brocade Clothing, thoải mái và vui vẻ, Châu Sung Jugu, đầy bi kịch và tàn khốc. Đến nỗi khi nhìn thấy bất kỳ nhân vật nào do anh chàng đẹp trai Vương Tinh Nguyệt thủ vai bây giờ, bạn sẽ có cảm giác rằng anh ta giống hệt Lưu Tử Hành hồi đó, với vẻ mặt nham hiểm. Bộ phim này được chuyển thể từ chương cổ trong tiểu thuyết gốc Beautiful Bone of a Lifetime của Mo Bao Phây Bao, kể về ngày sinh của Chu, vua Xiao Nan Khẩn, người đã đạt được thành tích to lớn trong chiến tranh và thề trung thành với đất nước, và con gái duy nhất của gia đình Tao nổi tiếng, Tao Si. Vì mối quan hệ giữa hoàng cung và gia đình, Cao Si được gửi vào cung để học tập. Cô ấy tốt bụng và thông minh, được mọi người vô cùng yêu mến. Mặc dù cả hai yêu nhau nhưng số phận của họ là không thể ở bên nhau mãi mãi do mối quan hệ gia đình và đất nước, địa vị thầy và đồ của họ, cũng như lời thề không lấy vợ, thê thiếp hoặc để lại người thừa kế của Chu Sinh Thần. Điều bi thảm và phẫn nộ hơn nữa là cuối cùng chính quyền triều đình lâm vào cảnh hỗn loạn. Lưu Tử Hành đã chết vì mổ bụng để bảo vệ những người anh yêu thương và người dân trên thế giới. Mặc đồ đỏ, nhảy khỏi tháp, đời này ta sẽ không làm thiên hạ thất vọng, ta chỉ làm ta thất vọng 11. Chạy theo hai hướng, cả hai đều đi đến chỗ chết, có lẽ là cái kết đẹp nhất. Tôi chưa xem bộ phim truyền hình mới gần đây, Flowing Water, của Nhậm Gia Luân, nhưng xét về những bộ phim tôi đã xem cho đến nay thì Under the Brocade, Legend of the White Snake và Châu Sung Jugu có thể là được coi là 3 bộ phim truyền hình thú vị nhất của Gen Challenge. Ngoài diễn xuất xuất sắc của Nhậm Gia Luân trong phim, một yếu tố quan trọng khác là các nữ chính của 3 bộ phim này đều rất phù hợp với Gen Challenge. Sự dễ thương của Đàm Tùng Vận trong Under the Brocade, sự sôi nổi và hoạt bát của Yang Ji trong The Legend of the White Snake và sự dịu dàng và tình cảm của Bai Lu trong Everyday Life và Nhậm Gia Luân bổ sung cho nhau, tạo nên 3 bộ phim mà bạn sẽ thích không bao giờ mệt mỏi của cổ điển. Bạn đã xem cả 3 bộ phim chưa? Bộ phim nào của Nhậm Gia Luân mà bạn yêu thích nhất? Chào mừng bạn đến thảo luận trong khu vực bình luận.